Alo, vâng, xin chào tất cả mọi người, xin chào tất cả anh em trên toàn Tổ quốc quay trở lại một lần nữa với kênh Thành Lô, chuyên gia sơ cầu ZMV, tham khảo cầu kèo miễn phí cho anh em, cầu bạch thủ, cầu lô cùng một cầu đặc biệt nhất trong tháng 4 2019 này, và tiếp tục soi cầu chốt số cho tất cả anh em ngày 13 tháng 4 nhá. Thì hiện tại là 10 giờ tối, cũng không phải thời gian quá sớm để cho tất cả anh em tham khảo, nhưng vẫn đủ cho tất cả anh em xem những cái video khuyến khích cũng như tham khảo cho ngày mai. Thì anh em cũng chịu khó đồng hành cũng như lắng nghe những lời nói của Thành Lô cho tất cả anh em chơi cầu số. Và đặc biệt anh em quan tâm, anh em đến hệ tới số Zalo duy nhất của Thành Lô. Và thì kết quả số ngày hôm nay như tất cả mọi người biết đúng không ạ? Như ngày hôm qua mình có đăng video thì cũng không có một cái gì để cho tất cả anh em xem kết quả chiến thắng hay rực rỡ của ngày hôm nay. Nhưng mà Thành Lô cũng sử dụng bằng tinh thần cũng như thật tâm đến với tất cả anh em ngày hôm nay. Thì ngày hôm nay nghỉ cũng do một số vấn đề cá nhân của Thành Lô, đi chùa cầu may mắn, đưa thần tài thần độc đến cho tất cả anh em, cũng như giải hạn để lấy cầu may cho tất cả anh em chơi cầu số miền Bắc. Thì như mong đợi thì ngày hôm nay đúng thần tài mỉm cười cũng như phổ cho Thành Lô ngày hôm nay bắt cầu độc thủ 95 và cầu slow trên 95 96 cho tất cả anh em tưng bừng rực rỡ của ngày hôm nay. 95 nổ ngay giải 3 đúng không ạ? 95 nổ ngay giải 3 và 96 nổ ngay giải 6. Và cầu đề đặc biệt ngày hôm nay 08 thì ngày hôm nay cùng chiến thắng bạch thủ đề 018 trước qua cầu lôi dàn 4 số. Đấy một điều rất đặc biệt. Thì không có bằng chứng để nói với tất cả anh em, nhưng sau lời gọi là tâm tư tình cảm chia sẻ một số vấn đề cho tất cả anh em thì Thành Lô sẽ chỉ cầu độc thủ 08 này cho tất cả anh em cũng như cầu lô. Đấy một là cái điều đặc biệt. Thì anh em nào đang theo dõi của Thành Lô cũng như lắng nghe những lời nói và lắng nghe những xem những video trước kia thì anh em xem cái cầu độc thủ 08 này tương bừng rực rỡ cho ngày hôm nay vẫn đang ăn thông cũng như rực rỡ ngày hôm nay. Thì Thành Lô chúc tất cả anh em một sức khỏe dồi dào cũng như một tinh thần đủ khả năng chiến đấu cho ngày mai rực rỡ. Và tiếp theo như thường lệ thì anh em mình cũng biết độc thủ đề ngày hôm nay trải qua một cái cầu lô cầu đề gì đó, anh em mình cùng nhau tham khảo đúng không ạ? Đặc biệt ngày hôm nay có dàn 84308 nữa, bạch thủ đề 308 3 càng 308, bạch thủ đề 08.0.8 ngày hôm nay và tổng 8 nhá. Riêng các đầu lô tô ngày hôm nay thì tất cả anh em đều biết đúng không ạ? Thì đầu 4 hôm nay cầm toàn bộ là đều ra cả. Đấy, lô kép ngày hôm nay ta có 88 11 và 00. Thì đặc biệt lô 00 ngày hôm nay thì tất cả anh em đã biết thì trước đó 2 ngày đúng không ạ? Trước đó 2 ngày của ngày 10 tháng 4 2019 thì 99 về 2 nháy đúng không ạ? Thì mình cũng có nói với tất cả anh em để anh em muốn nuôi lô 099 thì trong 1-2 ngày thì 00 xảy ra. Thì tại theo cầu bạc nhớ của Thành Lô chỉ ở tất cả anh em. Đấy, ngày 12 tháng 4 2019 cũng không nổ 00 đã ra hiển nhiên đúng không ạ? Và tiếp theo thì như Thành Lô đã chỉ ở tất cả anh em, cầu đề cũng như cầu lô rất là giỏi giang và đạt hiệu quả rất là cao, tương bừng rực rỡ cho tất cả anh em. Thì sau kết quả ngày hôm nay thì anh em mình biết kết quả ngày hôm nay rồi thì Thành Lô muốn chốt số cũng như lấy lại cầu may mắn qua cầu thần tài rực rỡ của ngày hôm nay để tiếp tục cầu ăn thông cũng như cầu giúp đỡ tất cả anh em vào bờ sớm. Đặc biệt của ngày hôm nay mình chúc cầu bạch thủ lô 18, anh em để ý cho mình bạch thủ lô 18 và lót bộ 81 cho mình. Và tiếp tục cầu lô khung 03 ngày đầu tiên anh em nhé. Thì những cái cầu kèo của Thành Lô chia sẻ trên kênh cho tất cả anh em, mà mong tất cả anh em hãy tham khảo cũng như chú ý. Đặc biệt những cầu lô bạch thủ cũng giống như cầu lô khung, đặc biệt quan tâm cho ngày mai rực rỡ để tương bừng để nối cầu chiến thắng tất cả cho tất cả anh em nhé. Và riêng cái cầu lô khung và cầu đề ở cầu bạch thủ lô mình đã chia sẻ ở tất cả anh em 1881 và cầu lô khung 3 ngày đầu tiên đảm bảo tỷ lệ chiến thắng rực rỡ cho tất cả anh em. Và riêng cầu đặc biệt của ngày hôm nay thì Thành Lô sẽ chỉ một cầu đặc biệt rất là rõ ràng và tương bừng rực rỡ đến ngày hôm nay vẫn đang ăn thông cho tất cả anh em. Thì trước màn hình tất cả anh em là cái phôi cầu cũng như tất cả là bảng lô tô 5 ngày liên tiếp đúng không ạ? Bằng kết quả số 5 ngày liên tiếp của từ ngày 8 tháng 4 đến cho đến ngày hôm nay 12 tháng 4 2019 đúng không ạ? Thì riêng cầu độc thủ lần lượt ta có 10, 65, 84, 36 và hôm nay bạch thủ đề 08. Thì như tất cả anh em theo dõi của Thành Lô trước kia thì anh em xem và hiểu biết được
cái cầu ngày hôm nay chiến thắng cầu độc thủ như thế nào đúng không ạ? Cái cầu này cũng là cầu mới, cầu này mình trước là chỉ cho tất cả anh em rồi, thì ngày hôm nay tiếp tục cầu ăn thông đến tới 5 ngày đấy. Thì cầu này ở ngay giải 3 đúng không ạ? Ngày 3 con số 3 giải đầu bồ đầu tiên của giải 3 đúng không ạ? Ngày mùng 9 ta có chạm 4 đúng không ạ? Ngày mùng 10 ta có chạm 3, ngày 11 ta có chạm 8 đấy. Thì anh em để ý cho mình nhé. Ngày mùng 8 tháng 4 ta có chạm 6 về thằng bạch chủ đề 65 cho ngày hôm sau, ngày mùng 9 tháng 4 đúng không ạ? Ngày mùng 9 ta có chạm 4 đấy, về thằng bạch chủ đề 84 chạm 4 cho tất cả anh em ngày mùng 10 tháng 4. Tiếp tục ngày mùng 10 tháng 4 ta có chạm 3 về bạch chủ đề 36 cho ngày 11 tháng 4 2019 đúng không ạ? Và tiếp theo ngày 12 tháng 4, ngày 12 tháng 4 anh em nhé, anh em để ý cho mình nhé. Ngày 12 tháng 4 nhé. Thì ngày 12 tháng 4 là ngày hôm nay kết quả bạch chủ đề 018 thì ở trên ta có chạm 8, thì ngày hôm nay về thằng bạch chủ đề 08 đúng không ạ? Thì ở đây tiếp theo cầu cho ngày 13 tháng 4 tiếp tục là cầu chạm 8 nhé, anh em để ý nhé. Tiếp theo là chạm 8 anh nhé, chạm 8 nhé. Tiếp theo là cầu chỉ ở tất cả anh em cho ngày 13 tháng 4 2019 là cầu chạm 8. Cầu đầu tiên và cái cầu này ăn thông rất là dài, thì anh em nào đang theo dõi video của Thành Lô trước kia thì anh em đã ăn rất tưng bừng rực rỡ cầu độc thủ này đúng không ạ? Đấy, cầu rất là rõ ràng. Và tiếp theo chứng minh cho cầu này thì mình có một cái cầu tương đối là rất chính xác, đảm bảo tỷ lệ cho tất cả anh em theo cầu đuôi đúng không ạ? Anh em để ý nhá, 85 về bạch chủ đề 85 về bạch chủ đề 84 anh em nhé. 73 chạm 3 đúng không? Đuôi 3 về thằng bạch chủ đề 36. Và tiếp tục ngày hôm nay 15 chạm 5 về bạch chủ đề 08 chạm bóng không đúng không ạ? Thì tiếp theo cái cầu này thì ngày mai đấy, ta có 7 thì 7 ta lại đang lấy bóng anh em nhé, ta đang lấy bóng thì 7 ta lấy bóng ta có 2 thì cầu chạm cho ngày mai là cầu chạm 2 nhé. Thì vừa rồi kết quả của hai cầu này thì báo cho tất cả anh em là hai chạm 8 và chạm 2 đúng không ạ? Chạm 8 và chạm 2 đúng không ạ? Riêng cái bộ dàn đề ở đây mình có lọc một số cầu cho tất cả anh em để ý cho mình. Ta có 828 đúng không ạ? Và chủ đề kép 88 và chủ đề kép 22. Tiếp tục là 929 ạ, 686 ạ, 525 ạ, 020. Và tiếp theo thì cầu báo trong 5 dựa trong 5 8 ta có cặp 585. Thì ở đây mình có cho phép cho tất cả anh em xem tham khảo đấy. Thì cầu đề ở đây mình cho tất cả anh em những cái bộ như sau: 828 8822 292 686 525 020 585. Và riêng cầu cho ngày mai, cầu cho ngày 13 tháng 4 2019 thì mình kênh sẽ bắt một cầu độc thủ đề, và hy vọng ngày mai chiến thắng rực rỡ. Và độc thủ đề kép 88 và lót bộ 33 đấy, anh em để ý và xem tham khảo cho mình nhé. Rồi thì Thành Lô cũng chia sẻ cầu cho tất cả anh em rồi. Ngày hôm nay chiến thắng cũng như cầu rực rỡ theo cầu đề của Thành Lô chỉ ở tất cả anh em. Thì Thành Lô chốt số trong 13 tháng 4 2009 cầu bạch thủ 1881 cầu lô 03 ngày 03 đặc biệt chạm 8 chạm 2 cho ngày mai. Đặc biệt độc thủ đề chốt tất cả anh em là 88 và 33. Mong rằng những cầu này chia sẻ cho tất cả anh em ngày mai lấy lại tất cả cũng như chiến thắng rực rỡ cho tất cả anh em cuối tuần của tháng 4 2019 nhá. Thì xin chào và hẹn gặp lại tất cả anh em sau kết quả chốt số của ngày mai. Xin chào và hẹn gặp lại.